Argentina thì đã quá nổi tiếng về bóng đá rồi. Và trong video này, chúng ta sẽ nói đến những sự thật thú vị liên quan đến đất nước Argentina cả về địa lý, văn hóa, con người, kinh tế và những câu chuyện khác. Đầu tiên, cái tên Argentina có nghĩa là bạc. Argentina bắt nguồn từ từ Latin là Argentum có nghĩa là bạc. Câu chuyện bắt đầu vào thế kỷ thứ 16 khi những đoàn thám hiểm Tây Ban Nha tiến vào khu vực cửa sông Rio de la Plata. Họ nghe những câu chuyện về một vùng đất nằm sâu trong nội địa có rất nhiều bạc. Thậm chí người bản địa còn trao cho các thủy thủ một số đồ vật bằng kim loại quý. Thế là người châu Âu tin rằng phía sau những dòng sông mênh mông ấy phải tồn tại một núi bạc khổng lồ đang chờ họ tìm thấy. Nhưng sau nhiều năm lặn lội, người Tây Ban Nha không phát hiện được những mỏ bạc đồ sộ như tưởng tượng trên lãnh thổ Argentina ngày nay. Phần lớn bạc của Nam Mỹ thực sự nằm xa hơn về phía Tây Bắc, đặc biệt quanh Potosi thuộc Bolivia. Dù giấc mơ bạc không thành sự thật, cái tên liên quan đến Argentum vẫn được sử dụng rộng rãi và cuối cùng trở thành quốc danh chính thức. Vì vậy, Argentina có thể hiểu nôm na là vùng đất bạc, một đất nước được đặt tên từ kho báu mà những người đầu tiên đi tìm gần như chẳng bao giờ thấy. Sự thật thú vị thứ hai, đỉnh núi cao nhất châu Mỹ nằm ở Argentina. Đỉnh Aconcagua nằm trong dãy Andes thuộc Argentina, cao khoảng 6.961 m so với mực nước biển. Đây là ngọn núi cao nhất toàn bộ châu Mỹ, cao nhất Nam bán cầu, cao nhất Tây bán cầu và cũng là đỉnh núi cao nhất thế giới nằm ngoài châu Á. Vì thế Aconcagua thường được gọi là nóc nhà của châu Mỹ và đỉnh núi này thực sự rất nổi tiếng với các nhà chinh phục. Aconcagua không đòi hỏi kỹ thuật leo băng quá phức tạp trên tuyến phổ biến, nhưng điều đó không có nghĩa đây là ngọn núi dễ chịu. Không khí ở gần 7.000 m cực loãng, thời tiết thay đổi nhanh, gió mạnh, nhiệt độ có thể xuống rất thấp, khiến chứng say độ cao trở thành mối nguy hiểm lớn nhất. Mỗi năm có hàng nghìn người từ khắp nơi trên thế giới đến thử sức, nhưng không phải ai cũng lên được đỉnh. Chinh phục Aconcagua vì thế không chỉ là cuộc đối đầu với địa hình, mà còn là cuộc mặc cả của từng hơi thở với độ cao khắc nghiệt của dãy Andes. Tiếp tục về thiên nhiên, quần thể thác Iguazu nằm trên sông Iguazu, ngay trên đường biên giới giữa Argentina và Brazil, gồm khoảng 275 dòng thác lớn nhỏ trải dài trên gần 2,7 km. Đây là một trong những thác nước vĩ đại nhất thế giới. Phần lớn các dòng thác nằm bên phía Argentina, còn phía Brazil lại cho góc nhìn toàn cảnh đẹp hơn. Trái tim của cả hệ thống được gọi là họng quỷ, một vực nước hình móng ngựa cao khoảng 80 m, nơi hàng triệu lít nước đổ xuống mỗi giây, tạo ra tiếng gầm vang và màn sương trắng phủ kín cả khu vực. Lượng nước của Iguazu thay đổi mạnh theo mùa. Trong những đợt lũ lớn, dòng chảy có thể vượt 12.000 mét khối mỗi giây, biến toàn bộ hệ thống thành một bức tường nước khổng lồ. So với Niagara, Iguazu không chỉ rộng hơn mà còn được chia thành hàng trăm tầng thác giữa rừng xanh thẳm, tạo cảm giác hoang dã và choáng ngợp. Người ta thường nói Niagara là thác nước dễ ngắm, còn Iguazu là nơi khiến du khách có cảm giác như đang đứng ngay bên trong sức mạnh nguyên thủy của trái đất. Argentina có thể trượt tuyết và tắm biển trong cùng một thời điểm. Đất nước này có một chiều dài từ Bắc xuống Nam khoảng 3.700 km, tức là gần tương đương quãng đường từ miền Bắc Na Uy đến sa mạc Sahara ở châu Phi. Chính chiều dài khổng lồ này khiến khí hậu giữa hai đầu đất nước khác biệt như thuộc về hai thế giới. Khi miền Nam Argentina bước vào mùa đông, miền Nam Argentina bước vào mùa đông thực sự với tuyết phủ trắng và với sự khắc nghiệt, thì miền Bắc của đất nước lại hoàn toàn khác. Miền Bắc vẫn nắng nóng, cây cối xanh tươi và mang đậm khí hậu cận nhiệt đới. Nhờ hệ thống hàng không phát triển, chỉ mất vài giờ bay là du khách có thể chuyển từ khung cảnh băng tuyết dưới chân dãy Andes sang những khu rừng nhiệt đới gần thác Iguazu hoặc những thành phố ngập nắng ở phía Bắc. Hiếm quốc gia nào cho phép bạn trải nghiệm hai kiểu thời tiết gần như đối lập trong cùng một chuyến đi. Đó là lý do Argentina thường được ví như một Nam Mỹ thu nhỏ, nơi hội tụ gần như mọi kiểu khí hậu và cảnh quan của cả lục địa. Bạn có biết được rằng Argentina chính là cửa ngõ quan trọng nhất để đến với Nam Cực? Thành phố Ushuaia nằm trên đảo Tierra del Fuego ở tận cùng phía nam Argentina, nên từ lâu được quảng bá với biệt danh là thành phố tận cùng của thế giới. Nơi đây đem giữa những dãy núi phủ tuyết và eo biển, mang đến cảm giác một đô thị nhỏ đứng ngay ở trên mép bản đồ. Tuy nhiên, danh hiệu thành phố cực nam thế giới hiện nay lại còn gây tranh luận bởi vì Puerto Williams của Chile nằm xa hơn về phía nam. Dù vậy thì Ushuaia vẫn nổi tiếng hơn, đông dân hơn và có hệ thống du lịch phát triển vượt trội hơn. Điều khiến nơi này đặc biệt quan trọng là vì vai trò cửa ngõ hàng đầu dẫn tới Nam Cực. Phần lớn các chuyến du lịch đường biển đến bán đảo Nam Cực khởi hành từ cảng này, vì tuyến đường đi qua eo biển Drake tương đối ngắn và thuận tiện về hậu cần. Thông thường tàu chỉ cần 2 ngày để vượt gần 1.000 km biển động trước khi nhìn thấy những khối băng đầu tiên.
Vì thế Ushuaia vừa là điểm cuối của hành trình xuyên Argentina, vừa là điểm bắt đầu của chuyến đi đến lục địa nhanh nhất, khô nhất và hoang vắng nhất trái đất. Sự thật thú vị kế tiếp, Giáng sinh ở Argentina diễn ra giữa mùa hè. Khác với hình ảnh Giáng sinh phủ đầy tuyết trắng, lò sưởi đỏ rực và người ta bắt đầu quấn khăn len ở Bắc bán cầu, ngày 25 tháng 12 tại Argentina lại rơi đúng vào giữa mùa hè. Tại Buenos Aires và nhiều tỉnh miền Bắc, nhiệt độ ban ngày có thể vượt 30 độ C nên không khí lễ hội thường đi kèm nắng nóng, quạt máy và điều hòa. Các cửa hàng vẫn trang trí cây thông, tuần lộc, bông tuyết giả tạo nên cảnh tượng khá thú vị. Nhiều gia đình Argentina đón Giáng sinh bằng những bữa tiệc ngoài sân, hồ bơi và bàn ăn kéo dài đến tận khuya. Thực đơn có thể gồm thịt nướng, salad lạnh, bánh ngọt, kem và đồ uống ướp lạnh thay vì những món nóng bụng. Trẻ con mở quà trong áo phông, quần short, còn ông già Noel đôi khi cũng phải nhập gia tùy tục, xuất hiện giữa mùa hè Nam Mỹ trong những bộ đồ mỏng hơn. Sự thật thú vị kế tiếp liên quan đến một công trình của Argentina. Một trong những đại lộ rộng lớn bậc nhất thế giới nằm ở Argentina. Đại lộ 9 de Julio ở trung tâm Buenos Aires thường được nhắc đến như một trong những đại lộ rộng lớn nhất thế giới. Tên gọi của nó lấy ngày 9 tháng 7 năm 1816, thời điểm Argentina chính thức tuyên bố độc lập. Toàn bộ không gian giao thông gồm các làn xe chính, đường gom và giải phân cách, có nơi rộng khoảng 140 m, khiến con đường trông giống một hành lang đô thị khổng lồ chạy xuyên qua thủ đô. Ở những đoạn rộng nhất, người đi bộ không chỉ chờ một lần đèn xanh rồi sang hết đường. Họ thường phải dừng lại tại đảo giao thông ở giữa và chờ thêm 1 hoặc 2 nhịp đèn nữa mới tới được phía bên kia. Đại lộ còn nổi bật với Obelisco, cây tháp biểu tượng của Buenos Aires. Vì vậy, đại lộ này không chỉ là một con đường lớn mà còn là sân khấu đô thị, nơi giao thông, lịch sử và nhịp sống Argentina cùng dồn vào một không gian khổng lồ, và người ta rất hay ăn mừng những chức vô địch của Argentina tại nơi này. Bút bi hiện đại được phát minh tại Argentina. Nhà phát minh người Hungary László Biró vốn là một nhà báo, thường xuyên khó chịu vì mực bút máy hay rò rỉ, lem giấy và phải chờ đợi rất lâu mới khô. Ông nhận thấy loại mực dùng để in báo khô nhanh hơn nên nảy ra ý tưởng đưa thứ mực đậm đặc ấy vào một chiếc bút có viên bi ở đầu nhỏ. Viên bi vừa xoay vừa kéo mực xuống giấy, tạo ra nét viết đều mà không làm mực chảy tung tóe như bút máy truyền thống. Sau khi rời châu Âu và đến sinh sống tại Argentina, ông cùng với người anh trai của mình và một cộng sự nữa đã tiếp tục hoàn thiện, sản xuất chiếc bút bi thực dụng đầu tiên vào năm 1940. Và về mặt địa lý, chính xác là bút bi đã ra đời tại Argentina. Cũng liên quan đến những thứ liên quan đến bàn tay của mình, thì vụ án đầu tiên trên thế giới được phá bằng dấu vân tay là tại Argentina. Năm 1892, tại một thị trấn có tên là Nicosia của Argentina đã xảy ra một vụ án mạng gây chấn động. 2 đứa trẻ bị sát hại, còn người mẹ khai rằng một người đàn ông khác là hung thủ. Tuy nhiên, điều tra viên Juan Vucetic phát hiện một dấu ngón tay dính trên khung cửa. Khi đem so sánh với dấu vân tay của các nghi phạm, ông nhận ra dấu ấy trùng khớp với chính người mẹ, buộc bà ta phải thú nhận tội ác. Đây được xem là vụ án đầu tiên trong lịch sử nhân loại được phá thành công nhờ dấu vân tay. Thành công này chứng minh rằng những đường vân nhỏ trên đầu ngón tay có thể trở thành một loại chữ ký sinh học, gần như không trùng lặp giữa hai người. Hệ thống phân loại của Vucetic sau đó nhanh chóng được cảnh sát Argentina áp dụng rồi lan sang nhiều quốc gia khác. Từ một dấu tay dính máu trên khung cửa, ngành điều tra hình sự bước sang một thời đại mới. Và sau hơn một thế kỷ, dấu vân tay vẫn được dùng trong phá án, kiểm soát biên giới, mở khóa điện thoại và xác minh danh tính. Mate là thức uống quốc dân của Argentina. Nếu cà phê là biểu tượng của Ý thì mate được xem là linh hồn của Argentina. Thức uống này được pha từ lá và cành non của cây yerba mate đã sấy khô, nghiền nhỏ rồi cho vào một chiếc cốc đặc biệt, vốn truyền thống làm từ quả bầu khô. Người uống rót nước nóng nhưng không đun sôi, sau đó hút qua chiếc ống kim loại có bộ lọc ở đầu được gọi là bombilla. Vị mate khá đắng, hơi giống trà xanh đậm pha thảo mộc, đồng thời chứa caffeine nên giúp người uống tỉnh táo. Điểm đặc biệt nhất của mate không nằm ở hương vị mà ở cách người Argentina thưởng thức nó. Trong một nhóm bạn, thường chỉ có một người chịu trách nhiệm pha và chuyển chiếc cốc lần lượt cho từng người. Mọi người cùng uống chung một chiếc như vậy. Mate xuất hiện ở công viên, văn phòng, trường học, trên những chuyến xe đường dài và ngay bên đường biên sân bóng. Vì vậy, mời ai đó uống mate không chỉ là một thứ nước mà còn giống như nói, ngồi xuống đây chúng ta là người một nhà. Về văn hóa, Argentina có tới 12 di sản UNESCO. Danh sách này gồm cả di sản thiên nhiên và văn hóa, trải dài từ rừng cận nhiệt đới phía Bắc đến những vùng băng giá. Nổi tiếng nhất có vườn quốc gia Iguazu với hệ thống hàng trăm dòng thác, bán đảo Valdés, nơi cá voi đầu bò phương Nam, voi biển và chim cánh cụt sinh sản, cùng vườn quốc gia Los Glaciares, quê hương của những sông băng khổng lồ.
Ấn tượng mới nhất là Cuevas de las Manos, nơi lưu trữ những hình bàn tay được tạo ra từ hơn 9.000 năm trước, giống như lời chào của con người thời tiền sử tới hiện tại. Argentina còn có khu truyền giáo dòng tên ở Cordoba, thung lũng Quebrada và một phần hệ thống đường Inca cổ. Những di sản ấy cho thấy phía sau hình ảnh bóng đá, tango và thịt bò là một đất nước sở hữu thiên nhiên cực kỳ đa dạng cùng chiều sâu lịch sử hàng nghìn năm. Và sự thật cuối cùng không thú vị lắm nhưng cũng rất khó để quên, đó là việc Argentina từng thay 5 tổng thống chỉ trong vòng có 10 ngày. Cuộc khủng hoảng cuối năm 2001 không xuất hiện trong một đêm mà là kết quả của nhiều năm Argentina vay nợ lớn, cố giữ đồng peso ngang với giá đồng đô la Mỹ và để nền kinh tế mất dần sức cạnh tranh. Khi nguồn ngoại tệ cạn kiệt, chính phủ đã áp dụng biện pháp hạn chế người dân rút tiền khỏi ngân hàng. Với nhiều gia đình thì điều này chẳng khác gì nhìn thấy tiền tiết kiệm của mình nằm ngay trong tài khoản nhưng không thể chạm vào. Và biểu tình rồi là đụng độ lan rộng, Tổng thống Argentina Fernando de la Rúa phải từ chức vào ngày 20 tháng 12 năm 2001, rời dinh Tổng thống bằng trực thăng. Trong khoảng 2 tuần hỗn loạn sau đó, 5 người đã lần lượt giữ chức Tổng thống hoặc quyền Tổng thống. Thậm chí là ông Rodríguez Sá chỉ tại vị khoảng 1 tuần nhưng đã tuyên bố Argentina ngừng thanh toán nợ công khổng lồ. Đồng peso sau đó mất giá mạnh, hàng triệu người rơi xuống mức nghèo đói và niềm tin vào ngân hàng gần như sụp đổ. Đây vẫn là một trong những giai đoạn dữ dội nhất của lịch sử Argentina hiện đại, khi chiếc ghế tổng thống thay người nhanh đến mức người dân còn chưa kịp nhớ tên người trước thì người sau đã xuất hiện. Thật đáng buồn khi Argentina lại từng là một trong những quốc gia thịnh vượng nhất trên thế giới, nhưng lại phải trải qua những điều như thế. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.